随着远古遗迹封印的解除，各路强者争先率人前来声援，让天妖皇族暂时退却。最终，萧炎用四色毁灭火莲重创摘星楼。此时，死敌陈天南却盯上了他。Lúc này, ngay khi một tát hất văng đám người kia ra xa, Hắc Kình cứu thế lừng lững xuất hiện trước sự kinh ngạc của toàn trường. Đến khi khói bụi qua đi, chỉ thấy ba tên kia lồm cồm bò dậy, vẻ mặt vô cùng đau đớn. Nhìn một màn này, đám người Tiêu Viêm cũng phải kinh hãi. Làm xong, thân ảnh kia dừng lại chắp tay trước ngực hô lớn nói: trong số các ngươi còn có ai dám đến đoạt bảo nữa không? Nghe vậy một tên đáp: các hạ là tiền bối của thái cổ Hư Long tộc mà đi thể hiện uy phong với đám tiểu bối, ta nghĩ cũng không có bản lĩnh gì. Còn dám nói sao? Bọn tạp mao điểu các ngươi, lão tử sớm đã xem không vừa mắt, muốn Long Hoàng căn nguyên quả, tới đi. Lời người này vừa nói ra, một luồng áp lực khủng bố cũng liền ập xuống toàn bộ thân hình của mấy tên thiên yêu hoàng tộc, khiến bọn chúng không đứng lên nổi. Chậm rãi bước từng bước khiến không trung xuất hiện từng vết nứt, Hắc Kình uy phong khiến người ta kinh hãi. Bây giờ, đám người thiên yêu hoàng không nói được gì nữa, ba gã đấu tôn cơ mặt đều tái mét. Còn đại hán kia, sau khi dọa đám người thiên yêu hoàng một phen, hắn cười cười nhìn Tử Nghiên hỏi: tiểu nha đầu, lần này Hắc thúc tới cũng không muộn phải không? Nghe thế, Tử Nghiên lém lỉnh chỉ về phía Trích Tinh nói: còn có con rùa già kia. Lời cô nhóc vừa dứt, đại hán kia đã nhìn về phía Trích Tinh lườm nhẹ. Thấy vậy, Trích Tinh vội vã nói: ta chính là người của hồn điện. Lời hắn vừa dứt thì gã đại hán liền xoay người, thân hình vụng lên, một vả liền xuyên qua từng tầng hư không rồi bay đến chỗ Trích Tinh lão quỷ. Đến khi bàn tay đó lao tới, Trích Tinh há hốc mồm, hắn muốn trốn cũng không kịp nữa. Bốp một tiếng, một vả của đại hán liền đập lên gương mặt của Trích Tinh, làm gương mặt méo mó như bị biến dạng. Thân hình hắn ta lập tức bị đập bay xuyên qua hư không, rồi lao vào vài cái cây cột mới dừng lại. Đến khi khói bụi qua đi, chỉ thấy tên gia hỏa kia đã rất thê thảm. Thấy thế, Tử Nghiên vui sướng nói: làm tốt lắm, nhưng người đến muộn chút nữa là ta không giữ được Long Hoàng căn nguyên quả đâu. Lời cô nhóc vừa dứt, ở phía xa, đám người Tiêu Viêm đã liền đi tới gần. Thấy vậy, Tử Nghiên nhanh nhẩu như đám người Tiêu Viêm nói: này, đây là Hắc Kình, hắn là tộc nhân của Thái Hư cổ Long bộ tộc. Hắc Kình, kia là Tiêu Viêm, bọn họ đều là bằng hữu của ta. Nói xong, Tử Nghiên bắt đầu giới thiệu mọi người với nhau. Lại gần cô nhóc, Tiêu Viêm cũng liền hướng quyền tới gã đại hán kia cảm tạ. Thấy vậy, Hắc Kình truyền âm nói: ngươi là Tiêu Viêm, hậu bối của Tiêu Huyền sao? Không ngờ hiện giờ Tiêu tộc còn có thể xuất hiện nhân vật như ngươi. Tiêu Huyền, viễn cổ bát tộc sao? Ý tiền bối là... chuyện này ta sẽ nói sau, đi thôi. Trước tiên, ta mang bọn ngươi rời khỏi nơi này. Nghe lời này, Tiêu Viêm cũng chỉ biết gật đầu. Sau đó, bàn tay Hắc Kình vung lên, không gian trước mắt liền xuất hiện một cái khe nứt, một luồng ánh sáng lóe lên, mọi người liền biến mất. Thế nhưng, không gian vẫn vang vọng thanh âm trầm thấp nói: Thiên yêu hoàng, các ngươi cho rằng thái cổ Hư Long tộc không xuất thế thì có thể cả làm can sao? Viễn cổ thiên hoàng chúng ta không sợ, đừng nói là các ngươi. Nghe được thanh âm này, đám người thiên yêu hoàng tộc sắc mặt liền trở nên khó coi. Bất chợt, một tên lẩm bẩm nói: Hoàng trưởng lão, ngài cứ để cho bọn chúng đi như thế sao? Vậy thì còn cách nào khác sao? Người đi lên liều mạng với bọn chúng đi. Dứt lời, lão ta liền vung một cái tát trời giáng vào mặt tên áo bào trắng bên cạnh, khiến tên kia xanh sẩm mặt mày không thể nói thêm câu nào nữa. Tới đây, một tên vội lên tiếng nói: chúng ta không thể về tay không được, chỉ bằng đem hài cốt của thiên hoàng về còn có thể ăn nói. Nghe vậy, một đám bên cạnh cũng liền xuất hiện một chút lưỡng lự. Còn ở phía xa, nhìn đám người Tiêu Viêm rời đi, Trích Tinh sắc mặt xám xịt, vẻ mặt cau có không cam lòng lẩm bẩm nói: Tiêu Viêm, ngươi cứ chờ xem, không lâu nữa chúng ta sẽ còn gặp lại, tới lúc đó ta sẽ đem người và tinh vận các hủy diệt hoàn toàn. Lời của hắn vừa dứt cũng là lúc khoảng không cứ thế qua đi. Lúc này, sau khi ra được bên ngoài, rất nhanh, Tiêu Viêm đã hướng quyền về phía Hắc Kình nói: đa tạ Hắc Kình tiền bối đã ra tay tương trợ. Chỉ là việc nhỏ mà thôi, chúng ta còn phải cảm ơn ngươi đã chăm sóc Tử Nghiên mấy năm nay. Phần nhân tình này, tộc ta sẽ tìm cơ hội trả cho ngươi. Hắc Kình tiền bối khách khí rồi, vạn bối luôn đối đãi với Tử Nghiên như là muội muội, chăm sóc nàng là việc phải làm thôi. Thân phận của nha đầu kia có chút đặc biệt, cũng may là nó không gặp phải vấn đề gì bất trắc. Lần này ta tới là để đem nó trở về. Ở bên cạnh, nghe thấy lời của Hắc Kình vừa nói ra, Tử Nghiên đã phụng phịu đáp: về làm gì? Ta không về, nơi đó chả có cái gì vui cả. Người chơi thế là đủ rồi, nghi thức cổ long truyền thừa vẫn chưa hoàn thành, lại thêm ngươi tìm được Long Hoàng căn nguyên quả, không về cũng không được. Hơn nữa, thực lực của ngươi bây giờ đi theo Tiêu Viêm chỉ làm vướng víu tay chân hắn, đợi đến khi ngươi có đủ thực lực, ngươi muốn đi đâu cũng không ai quản. Nghe được lời này, Tử Nghiên ỉu xìu đáp: được rồi, ngươi thắng, ta trở về với ngươi là được chứ gì. Nói xong, Tử Nghiên thẹn thùng, cô nhóc vẫy tay chào mọi người, trên miệng nở một nụ cười trìu mến, thế nhưng trong mắt lại khẽ ẩn hiện một chút ngấn lệ. Tới đây, Tiêu Viêm cũng nhẹ nhàng nói: Tử Nghiên, ngươi phải cố gắng tu luyện nhớ chưa? Nghe vậy, Tử Nghiên cũng gật đầu. Còn Hắc Kình lấy một vòng ánh sáng bao phủ lấy hắn cùng Tử Nghiên vào hùng chiến. Sau đó, lão nhìn Tiêu Viêm nói: tiểu tử, cẩn thận với hồn điện, ngươi không được rơi vào tay bọn chúng.
Lời Hắc Kình vừa dứt, bên cạnh Tử Nghiên nói, Tiêu Viêm, lần tới gặp ta sẽ mạnh tay hơn. Đến lúc đó, ta sẽ bắt ngươi luyện đan cho ta ăn mỗi ngày. Dứt lời, thân hình cả ba cũng liền biến mất vào hư vô. Nhìn ba người Tử Nghiên rời đi, Tiêu Viêm nhìn mọi người nói, đi thôi, nhiệm vụ lần này đã kết thúc tốt đẹp, hồn anh quả đã tới tay, chúng ta về thôi. Dứt lời, Tiêu Viêm cùng mọi người giống như tia chớp liền phóng về phương xa. Cùng lúc đó, ở trong một khung rừng yên tĩnh, sau khi trở ra bên ngoài di tích viễn cổ, không biết Phượng Thanh Nhi vì sao lại không đi cùng người của tộc mình. Sau đó, cô ta bị 4 gã hắc bào chặn đường và võ mồm hết sức quyết liệt. Nói xong, hai bên đã lao vào nhau mà chiến. Thế nhưng, cũng không biết rằng trong trận chiến đó, kết quả giữa đám người này sẽ ra sao. Thời gian qua đi, không lâu sau ở tại Tinh Vận Các, bên trong một cái đại điện rộng lớn, Dược lão cùng Phong Tôn giả đang trò chuyện. Nhìn về phía xa, Phong Tôn giả lẩm bẩm nói, ta đã thầm liên hệ với mấy lão quái năm xưa, chỉ cần ngươi khôi phục thực lực, bọn chúng sẽ về phe chúng ta. Nếu ta có thể khôi phục lại thực lực đỉnh phong, thì tất nhiên đám người kia sẽ có sự đảm bảo an toàn, bọn họ về phe ta cũng là chuyện thường tình. Đám Tiêu Viêm đi cũng được một đoạn thời gian rồi, không biết bọn chúng có thể có được hồn anh quả hay không nữa. Về điểm này ngươi cứ yên tâm đi. Lời ông vừa dứt thì cùng lúc đó, ở tại bên ngoài, trong lúc đám đệ tử Tinh Vận Các đang tu luyện thì từ phía xa có một chiếc thuyền đi tới. Nhìn nó, đám người kia rất nhanh đã nhận ra đây là thuyền của Tinh Vận Các. Còn Dược lão và Phong Tôn giả, rất nhanh, hai người cũng đã thuấn di đi ra bên ngoài, nhìn con thuyền đang tới gần. Phong Tôn giả cười nói, này, lão gia hỏa, chúc mừng ngươi, nguyện vọng của ngươi cuối cùng cũng thực hiện được rồi, ta thật ghen tị vì ngươi đã tìm được một đệ tử rất tốt. Lời của ông vừa dứt thì phía xa, Tiêu Viêm rất nhanh đã bay ra khỏi con thuyền và chạy về phía Dược lão cùng Phong Tôn giả. Thấy hai người, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức hành lễ, còn Dược lão, ông nhìn học trò nhẹ giọng hỏi, tiểu tử, ngươi không sao chứ? Nghe vậy, Tiêu Viêm lắc đầu. Sau đó, anh ấy từ từ kể lại chuyện đối đầu với đám người hồn điện cho mọi người cùng nghe. Tới đây, Dược lão có chút tức giận gần giọng nói, lại là lũ hồn điện đó. Thấy thế, Tiêu Viêm không chần chừ, anh ấy liền đem hồn anh quả ra. Nhìn nó, Dược lão vui mừng đáp, đúng là hồn anh quả rồi, lại còn là kim phẩm hồn anh quả có phẩm chất tốt nhất. Lão sư, hôm nay ngươi nên bế quan luôn đi, tranh thủ thời gian bù đắp hồn khí, đến lúc đó có thể bắt đầu luyện chế thân thể. Tiểu tử, cảm ơn ngươi rất nhiều, ngươi có nhớ phụ thân của mình không? Ta sao có thể quên được chứ? Ta nhất định sẽ cứu được cha. Đây là lời hứa của ta với đại ca và nhị ca. Nếu còn chưa cứu được, ta sẽ không về gặp họ. Ta sẽ giúp con, dù có phải liều cái mạng già này đi chăng nữa. Ngươi yên tâm, nếu cha ngươi có thể nhìn thấy ngươi bây giờ, chắc chắn hắn sẽ rất vui. Lão sư, ngươi có biết cha ta bị hồn điện giam giữ ở chỗ nào của Trung Châu không? Hắn không có ở Trung Châu, ta cũng không hiểu sao hồn điện coi trọng hắn đến vậy, có lẽ chính là vì miếng cổ ngọc đó. Lão sư, ý của người là hồn giới của hồn điện sao? Theo sự suy đoán của ta có lẽ là vậy, ta tìm hiểu được hồn điện này còn có một cái tên khác, đó chính là hồn tộc. Không lẽ nó giống với cổ tộc, bọn họ được truyền thừa từ thời viễn cổ sao? Cái này ta cũng không chắc, nhưng nữ nhân kia của con chắc sẽ biết được vài tin tức giá trị. Lão sư, ngươi nói là Huân Nhi sao? Lời vừa dứt, Tiêu Viêm đột nhiên rơi vào trầm tư. Bất chợt, nhìn về phương xa, anh ấy tự lẩm bẩm nói, cha, cho dù hồn điện mạnh đến mức nào, ta cũng sẽ cứu người ra. Chờ ta, đến đây thì hết tập 140 phần 5 đấu phá thương khung. Để biết thêm diễn biến trong tập 141, hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!